mọi người, chào mừng mọi người đến với video hướng dẫn tiếp theo của mình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm web supply nha. Làm cực kỳ đơn giản luôn. Rồi thì video trước thì mình hướng dẫn cho mọi người làm áo. Thì bây giờ hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người làm váy nữa là đủ một bộ ha. Rồi mình bắt đầu luôn nha. Rồi này là cái áo mà video trước mình hướng dẫn nè. Thì bây giờ mình làm váy. Rồi mọi người, đầu tiên mọi người bấm vào tab, nhấn Alt kích chuột trái. Rồi mọi người bấm Shift D. Rồi bấm B chọn Selection. Mình chuyển qua chế độ chọn đỉnh nè. Quét chọn là mình bấm S phóng to ra. Đó. Cover thôi. Rồi để mình ẩn cái này đi, ẩn cái mát này đi, cái áo này. Rồi ở đây thì mọi người quét chọn điểm này, giữ Shift, quét chọn điểm này. Mọi người chọn điểm xen kẽ. Tắt cái này đi. Rồi mọi người bấm S để thu nhỏ nó lại. Rồi mọi người bấm R để nó xoay. Rồi mình bấm A chọn tất cả nè, mình bấm E, Z. Rồi mình bấm S để cho nó to ra. Đó. Mình mở cái mắt với lại cái áo lên nè. Ở chế độ Edit Mode mọi người chọn đường thẳng nè, hoặc là bấm số 2. Rồi mọi người kích vào đường thẳng, rồi giữ Shift kích vào đường thẳng này, rồi giữ Shift kích vào đường thẳng này. Rồi mọi người thả chuột ra, mọi người bấm Ctrl Shift, rồi bấm thêm cái dấu cộng ở bên bàn phím số nữa. Đó, lúc này nó sẽ chọn cái đường thẳng cho mình, chọn lần lượt luôn, mình khỏi mất công phải bấm từng cái. Rồi sau khi chọn xong thì mọi người bấm Ctrl B. Đó, mình lăn chuột đến nó thêm đường thẳng này, mình di chuột về thì nó sẽ giảm đi. Rồi Rồi mình bấm Ctrl R để thêm đường thẳng. Đó. Mọi người quét chọn và di chuyển nó ra theo trục Y. Rồi mình tắt cái mát với lại cái áo này đi. Đó, ở chế độ Edit Mode thì mọi người quét chọn 3 điểm này, mình bấm M chọn Center. Rồi tiếp theo mình sẽ làm tương tự.
Rồi mọi người nhấn vào cái váy nè, rồi bấm chuột phải, chọn Auto Smooth. Đó, giờ mình sẽ gộp hai cái điểm này lại với nhau nữa. Mọi người bấm M chọn Add Center. Mình nhấn Alternate, mình chọn tất cả rồi mình bấm F nè, mình thu nhỏ lại. Rồi mọi người bấm E, Z, thêm đường thẳng theo trục Z. Mình thu nhỏ nó lại, bấm F. Đó. Rồi mình thêm đường thẳng cho nó, bằng tô R nè. Lúc này nó bị đen đen như vậy nè, mọi người thấy không? Bây giờ mình chỉ cần ALTN. Đó, rồi mọi người chọn Reset Router nè. Đó là nó không có bị nữa nè. Mình thu nhỏ cái này lại. Rồi mọi người bấm vào cái váy nè, và mình chọn Add Modify nè. Mình chọn Subdivision. Đó, nhìn cái váy của mình nó mềm mại hơn, nó đẹp hơn đó mọi người. Hướng dẫn làm váy của mình đến đây thôi mọi người ơi. Thôi tạm biệt mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình. Hẹn mọi người ở video hướng dẫn tiếp theo của mình. Cảm ơn mọi người.